Rồi xem hết không anh Vít? Hết, xem hết. Hôm nay Ok. xem vui hết rồi. Ok. Khỏe rồi. Cảm ơn trẻ hột la nghe. Không em ơi. Là Sen nhót vào chung kết tổng. Còn Gen.G thì đi. vẫn đang hold default thấy thông tin. Giờ đi phá đồ rồi. Ừ. Đấy, phải phá được cái cam đã. Không nó nhiều thông tin lắm. Rồi sau này Smoke City. Bộ bê luôn. 1-0 Gen.G. Sentinels send in a dog and Ui. some util though, and they're going to deny the plant altogether. But in the chaos, Texture's able to pick up one, and the nade buys them space. Không cho đọc bóng đẹp. Secure the site now, get a plant, and look to play Dạ, after dạ. Tham mình. Meteors Đây also rồi. snuck up behind Tens. Didn't matter with Lackey is shutting him Không down, rồi. and these other players now locked in towards the spawn. Up top is Zelsis alone, but there's still Nào, some fight nào, left in thôi. Sentinels. They don't want to give this round up just yet. Sao thua được? Had to be a fallback from Gen.G, not wanting to overextend. Karen still though Được. holding onto some control, and they've spotted out Celsius. They know where both of these players are at Đấy, this stage. đừng đẩy nữa With là the thắng. positions they currently hold, it's definitely not going to be easy for the side of Sentinels to get back Hết into tham rồi this mà. one. Running out of time, need to try and isolate one of these jewels, and with the spot already coming in, the rest of the players line up like a I just don't expect to see it on the attack that often, but paving up for the next round. Cái setup hay phết. It does mean that you want to keep it clean. Me Nhìn too, the rồi. only player that can really go down with it out being too much of a detriment. And obviously getting that extra information is a decent start. Ô kìa. Ôi, Bắn ôi, classic ôi, vãi. John QT as well. This is starting to get worrying. Texture's down to 13 HP as well. Mẹ, You know, cái tầm này he's mẹ pretty đưa much về in mấy. an even fight. Ra May là Eco còn đưa heal về nhá. mấy con May ở ngang chỗ đấy không bắn không ném độc được. Sao Sen mạnh split mà các team không bắn split anh nhỉ? Thì đơn giản là người ta học được em. Xem bắn bao Người nhiêu- ta bao xem nhiêu xong trận người ta rồi. bắt bài thôi. Như ở round lục là bắt bài á. Round lục là không phải round lục bắt bài gọi là round lục gọi là học được á. Vẫn 2-0 thôi, khó mà thua. Rồi, sao? TZ đừng để làm hai cái mặt kìa. Không nhưng mà TZ cầm classic bắn vỡ đầu hai thằng ở trên Heaven kìa. Nhưng mà bọn kia có súng. Chịu em ơi. Nhưng nó bắn đấy. À thôi đừng cái kia chả thua. Đừng cái kia chả thua. Kia này mấy con Ông Texture thì cầm ngắm, thế không nhìn thấy thằng ở trên thằng Zelsit. Là 5 khẩu classic thắng ạ. Thôi xong đi. Tâm lý Hàn Quốc rồi. mẹ. Thối thề trong lối bắn. Now, the mid hold very strong for Sentinels. I don't imagine there's too much trouble. The close range engagement. Gì đấy? Được. Đấy. Rồi. Looks like I should have kept my mouth shut. We're all of a sudden in a 5 versus 3. Smoke đi em. Showstopper popped and fired at random. It doesn't last. Hai ông kia đứng giữa đường bắn nhau luôn mà. Được. TZ đứng giữa đường bắn nhau luôn mà. Đấy. Hai ông đứng giữa đường vít bắn nhau luôn, tuyệt. Gì đấy? Biết bay là bắn phát mặt luôn. Bay vừa thấy mày bay cùng đầu mà. Rồi sẽ ken. Thế mà không vào đầu nhỉ? Anh nhặt khẩu súng anh ơi, anh nhặt khẩu súng anh ơi. Anh nhặt khẩu súng anh ơi. Bú. Thêm khẩu phan tầm nữa, bú đẫm. Mày bú đẫm, Ken cầm súng. Nhiều thứ phải check quá. Bên kia stack B không vẫn thắng được. Hai cháp. Lại classic. Phá được luôn cùng nữa. Trời ơi. Cái gì ấy? Thằng kia bị dính cháp rồi thằng ở sau không thèm ra phá. Thằng Lakia này. Cụ. Nhưng mà cái cháp ở bên trái mà, ngay bên trái mà. Ngay bên phải của tụi nó. Nhưng mà bị smoke che ấy, nó không nhìn thấy cái góc. Nhưng mà thằng kia bị cháp thì mẹ thằng Lakia đi qua phá đi. Đợi á. Anh tin là tàu hài quá. Chắp đấy chắp bình thường mà, chắp đấy lúc nãy mình bắn ray mình đặt suốt mà, chắp đấy đi ra nhìn là cái là được mà. Nhưng phát này TZ hay là TZ đặt quả smoke sâu ấy, làm cho chúng nó không nhìn thấy chắp ấy, cái đấy là cái hay của TZ phát đấy ấy. Này. Nghe chừng triệu hoa chưa? Nghe rồi. Retake thế lần ra này nhở? Xếp súng ra sao bắn là đẹp nhỉ? À, có tiền mà. Con
Hết time rồi, hết time rồi, hết time rồi, hết time rồi. Hết time rồi. Chắc chưa round đấy. Tiếng bé hơn so với mọi khi á. Vẫn thế mà nhỉ. Nhưng QT sống làm một luôn mà. Bú chưa? Vấn đề là có ai check Munchkin không ấy chứ? Nếu mà check, Ui. Mày trao đổi đấy mẹ. Đổi chim. Ui ui. Rồi. Rồi sao được game ơi. Buying so much time as only Gen.G on the site flanked out and distracted by Meteor. The clock is running down. Munchkin late flanks. Ui ui ui. Ui. Lỗi là lỗi ở hai ông Heaven nói để thằng Munchkin nó làm hai. Con gì số đây? Mời anh ơi. Wow. Quite see anything for a moment, but as the cloudburst fades, he's able to find a target. Nice headshot. Mồm luôn rồi. Ôi. Ông khỏe thì trốn, ông yếu thì trốn, ông khỏe ra bắn nhau. Ui, mày rớt xuống. Chưa tìm ra cách thắng cho Gen.G. Chưa tìm ra cách thắng cho Gen.G. Nhưng bọn này nó cũng biết là bắn Sentinel bắn bỏ B nhiều mà không cương B. Zelsis không quyết định về giúp Gen.G à? Chắc gần đó, chắc phải gần quá, nghe thấy rồi. Còn một cái nữa. Đấy. Khó anh. Mày cháp khó lắm. Khổ quá. Gen.G gánh ác. Ui, Stacy. Ui, ra gì? Ông Stacy là chửa từ hôm qua đến giờ. Full HP, but one hit to that outlaw. Tens, one hit to damn near anything. Second closes the distance, but a shot to the head from Texture pretty much seals the fate of this one. With Tens having lúc two nào players mùi Glove cũng còn một máu sao làm ở đây là gì được? Alo, gãy tiếng Anh luôn à? Thằng này thế mà, thằng này gãy bẩn nhiều, thằng này từ trong rank thế mà. Sao chưa? Sen ít nhất một thắng phải lên được 5, chứ bây giờ mà để sâu đến tầm 39 về 48 thì vứt. Không thua được. Thua luôn được. Chạy về nơi hết tham chứ đừng nói là thua. Cho Lakia mạng ơi. Rồi nó biết không sao đâu. Ra fit anti à? Vội lắm rồi. Bỏ đi. Cường. Trọng cường luôn. Mà lại một round bài thua với va vận. Texture tỉnh phết. 28. Một bài round chỉ thua nhiều thôi. Mà còn có 4A cơ. Sao phải cương cơ? 4A lận. Không phải là bắn 1A 2A mà phải cương mà 4A lận. Map big đấy, map khỏe nhất đấy. Map tự tin nhất đấy. Thắng 2 round thrifty đấy. Xong rồi thành 2-8. Check out. Dẻo nha. May đấy, may đấy. May là nó dash đi đấy. And he's not taken a lick of damage. Zelsis though, the timing here could be everything. He's got it nigh on perfect. Looks for a big play and he's found one. 2 kills down. The first time they've really managed to catch them off guard. Nhìn thấy địch bắn thì trúng đâu, nhưng mà bắn qua smoke thì vào đầu. Vãi cả bố CC. Vãi cả bố CC. Đọc rồi. 48 thì còn đỡ. 48 thì còn có cửa. Chứ 93 thì bỏ. Been fantastic. Tens has been able to delay them at least a little bit, and the Seekers are going to give things away. The nade from Zekin is good as well. They've got off to a strong start. Yeah, the util through from Sassy as well helps out. Tên Z chết này. Ôi giời ơi. Tens who's now making his appearance up top. Boombot through. It's found a player and the bullets soon follow. Only 2 left. Không. Nhưng mà thật ra thì nhìn Lakia này đôi khi thì sang bên thủ nó cũng như CC thôi, đúng không? Hiểu hết được.
Đôi khi Masterpiece lại thành map tấn công. Cũng ra rồi. 48 thắng lục thì vẫn làm được. 48 thắng lục, thắng bonus thì thắng luôn. Chưa bao nhân chưa anh Vít? Xem. Thôi xem dẹp mẹ đi. Xem Cái đi xem của anh bao giờ có luôn. 4 giờ, ví dụ như hôm nay coi xem 4 giờ ngủ đi, mai chưa ba sẽ răng được. Sao không được? Mình dậy thôi. Mình chỉ cần đặt báo thức mình dậy cho mình đi ăn thôi. Em có biết là một tuần anh chỉ có mỗi thứ bảy chủ nhật để mẹ ngủ nướng không? Anh còn có thứ bảy nhật, em còn cháu ngày nào cơ? Ngày nào mày cũng ngủ nướng. Không, ngày nào phải dậy. Nhưng mà bây giờ đến lúc mệt của Gen.G này, Gen.G không có Sentinel cũng mệt mà. John QT vẫn ở A, chứng tỏ là John QT vẫn muốn đánh A. Ô! Vẫn muốn đánh A. Mệt rồi. Về rồi. Lakia ra êm thẳng vào cái cam luôn mà. Nhìn thấy cái cam tí ra êm thẳng cái cam luôn mà. Mày đúng là xem bắn nhiều khác. John QT ra đặt vào cam đấy mà. Thôi xong. Tham minh. Phải. And the steps heard on the rotation back. Oh, this gap is absolutely massive. No way that không ai biết, nhưng mà không ai biết texture trong sai cơ. Bây giờ vấn đề là không ai biết texture trong sai cơ. Texture phải làm 3. Oh, they'd have to be ever vigilant to see it, and now he's got an opportunity to trade it back further. It's huge from Texture. 3 là 3. Hay. Cái tham luôn. Biết ngay mà. Có tham đặt bom, có tham đặt bom. Ui, Texture làm quả kỳ quá luôn mà. Không ai biết texture luôn. Ngờ luôn. Nó đúng là cái trong tình huống này đúng là chỉ có 1% ở trong sai thôi, nhưng mà 1% nó vẫn là có thể xảy ra mà. Không phải đấy, để mà bảo check sai thì nó cũng mông lung lắm, tại vì đẹp như thế rồi thì mình cũng nghĩ là chúng nó sẽ nghĩ là còn ở trong sai. Ôi. Ô. 3 luôn. Ôi 4-10 chơi cái thì đã 4-10 thì nghỉ. Sang map 2, không round này khác em, round kia là một round kia là cái round của texture đó là 1 máu, kia là 1 máu. Còn round này là round bỏ người đẹp như thế rồi mà, thì lúc này nó êm thôi mà. Round này khác hoàn toàn. Cái round này ấy mà là trên 100% có tầm 10% làm được thì cái round 1v3 hôm nọ với cả EDG đấy á chỉ có 0,00001% làm được thôi em. Cái round ấy một đời chỉ làm một lần thôi. Cái round ấy đúng một đời chỉ làm một lần thôi. Không bao giờ làm có lần 2 đâu. Em vừa bắn trúng, em còn đòi địch bắn trượt nữa, khó lắm. Không ngờ được là ra đây. Cái địt. Rakia giết 1 còn gì anh? Còn gì ở đâu? Lúc đấu tay thua chịu ấy chứ. Đây là đổi người thua cơ. 3v2. Đổi người thua. Ten Z cũng chả chơi game. Saysi anh em nhìn Saysi bắn chớ đúng không? Ten Z còn thấp hơn Saysi thì hơi mệt rồi. Muốn Sen thắng thì Ten Z cũng phải bắn nữa. Jacket cũng không bắn kìa, khó thắng lắm. He doesn't even have a dash online. This guy's crazy. He's cloud bursting around to try and stay alive. He's still not running away, Tom. He's sticking around for a fight. I did not expect that. Thắng sâu quá. Mê teo điên luôn à? Sao bóng chạy đi cũng được mà. Ở đây nó bật sớm quá. Nhưng mà ý là lúc mà biết là hết dash rồi thì ném smoke chạy về thôi, bị mù thì ném smoke chạy về thôi. Ôi sao nó sách đẹp luôn kìa. Dấu tên đã rescan 10.000 đồng. Chào anh Ngô, crazyguy, Công Anh thơ bot IGL. Em có câu hỏi muốn đặt ra cho anh như sau. KDA hay Game Sen cái nào quan trọng hơn trong những trận rank vậy ạ? Mong anh có thể bớt chút thời gian để giải đáp ạ. KDA hay Game Sen sao? KDA rồi trong rank như KDA.
Nhặt được bom để về B luôn hay sao? Phải chạy một mặt. Không kịp. Ôi xong rồi. Nếu mà chạy một mặt là kịp. Nhưng mà nó còn bắn nhau nữa mà. Không kịp thầy rồi. Đấy. Đi. 5-12. Em giống rồi, 2 thằng phải đi ấy. Đi. Mày lấy cái gì ra để thắng được bây giờ? Một thằng. Lúc nào mà chả sẽ là quắc lên đấy. Ui. Sao Sten làm hai rồi? Mù làm hai luôn. Might not be expecting a third player within this site. Poison orb up. He's going to be able to isolate the spike. Already dropped to the ground. Good trade though from Gen.G again. Bringing things back into an even scenario. The clock not so low this time, but Lakia already making a switch up. He's going to play into the orb. Has a flash ready to go straight out of it. It is being watched over. He drops one. Sao lại giạt ra pick nhỉ? Sao Zelsit lại giạt ra pick nhỉ? Giạt gần thôi được rồi, giạt sâu đến thế thì ai bắn được? Nhìn cái thằng Munchkin này em chỉ muốn Gen.G thua con mẹ đi thôi. Dễ thương như thằng chết chờ. Hủy diệt luôn. Mai map mạnh nhất đấy. Mạnh nhất à? Nó mạnh nhất mà. Bắn nhiều nhất rồi đúng không? Map mạnh nhất mà. Sen 2-1 là đẹp. Cho thằng kia nó ngồi bớt xuống đi cái. Anh vẫn đang cổ vũ cho Sentinel mà em, anh có làm gì đâu. Anh cũng muốn Sentinel thắng mà. Coming back as a death ball, eliminating Texture, but the trade stay good. Gen.G in a 4 versus 3. Anh ba nói anh kìa, nói gì cơ? It's a good spot to play from. Meteor tagged, Karen not too healthy either, and the head popped up. It's sao trèo lên? Ôi. Lại còn trèo lại còn lộ tiếng cơ. Tên Z mày lấy được ra này thì lại luôn. Đu dây lại còn phải đu lên có tiếng mới chịu được cơ. Trẻ hột la đã WeScan 10.000 đồng. Sen còn cười là còn khổ mặt cười. Cảm ơn trẻ hột la nghe. Em hiểu. Thằng này nhiều lúc nó kiểu nó bị tăng động ấy. Thường mới làm bắn dẹt là vậy mà. Nó đang chơi cái con gì nhỉ? Cái con gì cầm súng xong rồi TP vào giữa ăn bảo anti của Overwatch ấy nhỉ? Hay. Cái Reaper à hay gì nhỉ? Hay. Ui, còn có được một. Donate bằng kim cương à thì thôi, tưởng donate là bằng player duo, còn mấy chục donate nốt. Vào trêu tí, và gì đâu. Hỏi thầy mà có nhu cầu thì ở đây có dịch vụ boost rank service. Nói va để cho vui. Xong bây giờ nói va thế chứ hỏi người ta bắn va thì mình thắng là đúng rồi. Xong rồi ạ, thầy hỏi đánh LL không thì đúng ngọng. Vào đánh LL chắc mà mình nằm ngửa mất. Nhưng mà phải donate qua kim cương ở Nemo chịu. Nemo mình còn không có tài khoản cơ. Có thì thi thoảng vào bắn rank cũng được cho vui. Dạ đang rảnh mà mình làm content creator tí vậy. Mình không làm pro player nữa. LL không, ngày xưa nó lâu lắm rồi em. Ôi ông nào bắn sau lưng kìa, Ui, cái con QT bắn kinh vãi luôn giải này. Giải này mấy thằng IGL bắn kinh vãi luôn đó. ZH bắn kinh, con QT bắn kinh, Munchkin bắn cũng kinh. Davai vẫn kinh. Ôi! Đừng đùa với thằng này bắn Marshall, thằng này nó bị điên đấy. Marshall của thằng này bị điên đấy. Thằng này bắn ngắm kinh vãi liền. Crazy thì ngồi nhà. Nhá kiểu thế mà không bay đầu nhở. We've seen it before and it was punished almost immediately. Most times the pushes come, but I think a little bit more confident with Texture being there. Munchkin toying with the idea of pushing up and Zels is eventually đây. He's down. Mò này. Nó không cần thiết ạ. The only player this fake from Sentinels is sublime, even using the Nightfall. Meteors even starting. Ôi sớm quá. They have fallen for the bait completely. Con xe bắn vỡ đầu mà Zekken kìa. Hay. Zekken chơi rồi, Zekken online rồi. Zekken online rồi, đẹp rồi.
Nếu mà stack đánh dưới thì ôi, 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 ôi. Gen online lại nhiều việc cho Gen.G rồi. Trong những bích bát cho nhau thế nhờ. Mùa 1 thì có gì đâu, mùa 1 Phongcachxanh còn Radiant mà. Gì đâu anh em, mùa 1 hình như mình có đâu đấy có mỗi 4-5 cái nick đầy điền thôi mà, có gì đâu. Ôi. Hay nè, nói thế chứ mình nói rồi. Mỗi người một kiểu chơi game mà. Người là streamer, người là player thì không thể nào mà so sánh giống nhau được, kệ thôi. Lên kiểu gì mà chả là lên, stack 5 thì nó chỉ là đơn giản là vui vẻ thôi mà. Cộng ít điểm lên thì nó lâu thôi, có gì đâu. Ôi! Cái gì đấy? 4v2 vừa nhắm mắt phát thấy thành ôi. Quả phát ngày xưa thì sống rồi đấy, nhưng quả phát bây giờ thì không được. Quả phát bây giờ bay chậm lắm. Đừng nói top 10 đầu tiên, người đầu tiên ra thế giới ấy. Nói ai tưởng thật đấy, top 10 đầu tiên ra APAC. Ôi, cái pit này cũng vất vả này. Oh, it was so close to seeing Meteor fall. He catches Gen.G on the other side of the wall. Zelsis is standing and now spotted and taken. Sao thua được hay vậy? Sao thua được hay vậy? Phát đây, vấn đề là phát đấy là Zelsis nó đã ra phá rồi đúng không? Zelsis đã ra phá anti rồi thì ông kia cần gì phải làm gì nữa đâu. Biết từ chối hiểu. Mất não rồi. Baiting the fact that there's someone here, but he's so clean with it. They use some util to try and destroy. Caron còn 2 smoke. Nếu mà tất cả các thứ đều sợ, cái vấn đề gì cũng sợ thế, tại sao không đi cùng nhau luôn ấy? Từng người bò một chỗ ạ, xong cuối cùng ra bắn nhau thua hết. Nhạt đã. Ô, thế mà không trúng á? Lại hút tinh rồi, nhạy quá. Nhạy quá, rapid trigger nhạy quá. Ôi! Ôi! Mày Caron. Ôi! 3 4, không được. Thắng rồi. Mình không hiểu tại sao đặt bom đây. Không có ai cover cầu thang, không gì cả. Đặt bom ở chỗ hở. Để hiểu CC đang nghĩ gì luôn. Không thể hiểu được luôn. Lại phải để Zekken rồi. Mày Zekken khổ quá. Là Zekken đi AC. Kệ đội đi. Overhit luôn, thua kệ mày. Bắn vẫn thua mà. Bắn chắc cả nó vẫn thua mà. Overhit nhé đi. Đi kiếm AC mà đi. Chơi cái lùn gì. Đồng đội clear hết bên phải, chạy đặt bom bên trái. Tin được đồng đội 3 thằng đứng ở bên phải, 2 thằng đứng ở bên phải, 1 thằng trốn ở bên ngoài. CC quyết định ra đặt con bom ở bên ngoài luôn. Hiểu. Thôi quả đấy thằng Caron bắn cũng kinh. Nó bắn chết 1. Thôi không nói, nó bắn chết con thêm 2 nữa luôn. Về stack C luôn. Tencent hold gì quả flash ở đấy nhỉ? Đợi địch đẩy, sợ địch đẩy à? Sợ chết vai. Cầm sẵn à? Vào thế. Đồng đội thắng thì mình cũng được gáy chứ có gì đâu. Oh my god, oh my god. Ui. Texture có nét không? Texture có nét kịp không nhỉ? Nét kịp. Nét kịp rồi, nét kịp rồi. Race deep, race deep. Không mất máu luôn cơ. Ảo thật. Luôn sai xong giết được một mẹ 3 rồi. Meteor nó cứ đứng đấy thôi. Meteor nó chỉ đứng đấy thôi. Nó giết 3 luôn mà. Alo. Đen. Pha này là smoke của bên nào nhỉ? Cái quả smoke ở đằng trước kia là của bên nào nhỉ? Che con Meteor luôn mà. Thế thành đen cho Zekken. Không, ở bên cạnh chỗ đặt bom này, cạnh cái cột ấy. Thế là che con Meteor luôn, không là Zekken đôi khi giết nốt rồi.
Chúng mày pick cái cửa này tao chịu luôn đấy. Không biết không, biết về đây không ta? Không có lý do gì tự dưng cái cửa nó được mở ra từ bên phòng thủ cả. Không có lý do gì cả. Em mày. Không, gì cả mấy thằng tò mò nó sẽ nhìn xem mẹ có ai em lấy ấy. Làm ranh chắc là sẽ pick. Ừ. Ôi, thấy đủ luôn hay sao ấy. ôi đi rồi, cút rồi. Lấy gì thắng nào này nữa đâu. Sếp tôi đâu sao còn bay được. Caron nó có đang tụng cam hề kia kìa. Sao lại flash chạy vào trong cầm flash như thế nhở? Tao bảo tại sao nhở? Ủa, có cần thiết phải em mà đi vào trong cửa xong cầm flash đi chạy vào trong qua tường Viper như thế không nhở? Vội đấy, vội. Nếu mà Gen.G thắng trận này, là Gen.G cân bằng thành tích top 2 master của Payback á. Thành bại. Đại ốp rồi. Sao không xin thêm cái chó nữa bro? Nhưng mà có chó thì lộ mất. Khi mà anh nghe tiếng chó là anh sẽ đoán rồi mà, anh sẽ chuẩn bị tập trung á. Thì giống như là drone ấy. 50-50 thôi. Cầm ngắm anh đi pick thế anh chịu được mà, nhưng mà cái chính là nó bắn vào đầu đen thôi. Chứ còn cầm ngắm lúc nào cũng đỡ được mấy viên đạn mà. Has already made it into the corner. They've got to be careful of this. He's done this before. We saw this yesterday. Wins the first duel, but the trade is đẹp không? Ui mà tiêu mày, hồi đấy không ra nhỉ? Bị sao đấy sao ấy, né gì đấy sao ấy. Mà tiêu ở đấy ra đẹp luôn ấy. Nào còn cầm Phantom nữa là xây hết luôn đấy. Ten! Ôi trời ơi! Ôi vai cả nào ông Ten làm gì đấy? Ôi nhảy check gì ở đấy vậy? Thắng được nha. Hay. Em Z là cứ làm cái gì? Nhảy check gì ở đấy? Không, nhưng mà nhảy check nếu mà muốn nhảy check cái đoạn bên phải này thì nhảy gần thôi. Anh nhìn nó nhảy này. Nhảy cái gì ở đấy? Nó nhảy check City. Nhưng mà nhảy cái gì ở đấy mà? Thật sự luôn bây giờ là biết đi đâu luôn này. Meteo. Xong. Hay rồi. 2v2. 1v2. Tự dưng thành mày winnable luôn. Biết bên phải rồi. Đoán được rồi. Luôn à. Yếu luôn mà. Một tới trời xử lý này. Đỉnh thật. Bảo tôi mà cất não đi chơi game em ơi. Em bắn cẩn thận làm gì, đồng đội cũng phá hết à. Cất não đi chơi game đi. Đúng mạng của Metel cho thằng này anti luôn. Sen hiền thế không ai được lên gáy à? Chưa bạn, tí mà để chúng nó comeback chúng nó thắng 2-1 xem chúng nó gáy cho nhà mày cúi cái mặt và đi xuống. Chúng nó không gáy bây giờ, chúng nó cứ lên mạng xã hội mà chúng nó cứ meme chúng nó gáy thôi. Lo việc bắn thôi, gáy để bộ phận media nó làm việc. Tiêu đúng top frag có khác. Hay. Lại hay rồi. Rất hay rồi. Yếu luôn rồi, 6 đều rồi. Tekken chết rồi. Được này. Giết được con Viper là vào C dễ hơn hẳn này. Nếu như từ nhá, Gen.G đặt bom là có Viper Pit nhá. Nhưng mà Meteor lại có anti. Biết đường nào mà lần. Vậy đặt bom phát anti luôn. Anti ấy luôn. Đẹp luôn này. Ra anti luôn. Meteor không anti à? Này đợi người và chung, còn nhiều khi thua đấy. Meteor ơi. Mình biết ngay mà Gen.G ra anti cái water này mà. Rồi xong, giờ thì sao vào giờ? Sao Meteor thường thì có chết ai nhờ? Sao Meteor sợ cái gì nhở? Anti kín một tí cũng được mà. Anti một lùi ra một tí cũng được mà. Mình nhìn Gen.G nó ném độc là mình biết ngay là ra anti ở đấy, anti ở cái waterfall rồi mà. Sai mà. Cái cửa duy nhất để cho chúng nó thua là thằng Meteor nó đặt anti ở cái waterfall. Ai ngờ là Gen.G đi trước một bước.
Mày ướt trình. Gen.G mà thua lo lục là hơi cút luôn này. Ném đồ. Stacy hút xong còn ném nết này. Ôi. Mày không Biết nết. cái mà. Mày. Chúng nó mua đồ combo hết rồi. 4v5 trông vẫn ghê lắm. Không, tao này khó thua đó. Ôi hay nè, tham minh hay nè, hay nè. Chỉ đẹp hết Ôi. rồi. Stacy cứ chạy như ngựa vậy. Nè. Stacy cứ chạy như ngựa ấy. Đứng ở trong backside kẹp cùng nhau thì sao? Nó phải đẩy ra bắn ném nét xong đẩy ra bắn nhau ạ. Để bắn nhau xong bắn trượt con mày hết. Thật. Giờ thì nghỉ thôi. Giờ thì nghỉ thôi. 5v3. À đâu 5v4 một yếu. Đâu 5v3 mà, sẽ cancel 1 là 5v3 mà. Bằng một cách nào đấy mày đổi mạng lỗ hết. Để một thằng đổi 3, chịu thôi. Còn bắn yếu một thằng rồi cơ. Thì đấy, 5v3 nó chết ở đây là 5v3 em tính là 5v3 luôn đấy. Cút thôi. Tất cả đội hình của Sentinel bây giờ đều một viên outlaw chết. Tất cả. Không chừa một ai. Vẫn là John QT và Zekken. Mà game có đúng 3 người chơi, 2 người chơi. 2 cộng 3 mic. Hả? Zekken 141. 96 cộng 41 bằng 141. Là mình làm toán sai hay là bạn làm toán sai? Lúc nãy ý bạn là nó bị bắn mất 4 máu. Mình lại nghe thôi. Vẫn kịp kìa. Nghe được à? Bắn đấy gì đấy? Fuck. Con khẩu outlaw này vẫn mạnh lắm này. Ui ôi. Ghê quá, kinh của outlaw ghê quá. Thằng quan trọng đấy, ra này quan trọng quá luôn. Thu round đấy thì Gen.G là snowball cho chết luôn. Tình chưa 4A này kìa. Anti không mất một máu nào. Đen vãi luôn vậy. Zelsis phải giết 2. Sau lưng sao? Zelsis phải giết 2. Hay này. Hay nè. Hay nè. Rồi xong rồi. Ôi, nhưng mà kể cả thế vẫn không chết được Viper, điều vậy. Cái game này anti con Ray thì nó kiểu nhiều lỗi quá. Và còn chờ mỗi ten Z online nữa là xong rồi. Zelsis cũng chơi game rồi. John QT với cả Zekken thì đang gồng gánh rồi. Bây giờ Zelsis chơi game rồi, còn mỗi hai ông kia thôi. Một ông đương kim vô địch, một cái cựu vô địch thế giới. Một ông thì cựu vô địch master. Giờ phải có cái meme dạy làm gì đấy, dạy làm gì đó đi chứ. Ghép thêm mặt ten Z vào đó là đẹp, đợi ten Z chứ CC no hope, thế nên mình có tính đâu. CC là bắt đầu từ hôm qua trận cuối là hơi thọt. Cả ngày hôm qua mình nhớ CC có mỗi đúng quả, mình chỉ nhớ CC là vì quả 1v3 với Gecko. Hay điều duy nhất mình nhớ. Ôi, may quá. Đẹp rồi. Hết tham rồi. Có nết. Đặt bom ở đâu nết đấy. Nết không mất máu. Satchel không cancel đặt bom. Đen vãi. Đưa Zelsis gỡ bom, Zelsis có anti kìa. Đoạn. Mày cho nó giết thêm một mạng nữa lại vất vả rồi, nó có Viper Pit. Zekken thì là làm được nhưng đồng đội phá được. Zekken làm nhưng đồng đội phá, còn Meteor là tự làm tự phá luôn. Bây giờ ten Z bắn chết 3 thằng. Là ten Z game này chơi game và game sau cũng chơi luôn. Thôi
Em dẹp đi. Dẹp đi. Nightfall gone all the way through. 13 HP, but he fades into the corner, and now he'll be able to get his health back online. Even notices the nano swarm chasing him down. Snake bite now landed right on him, and he's jumping forward. Oh my caught God. by another piece of utility. Ôi! Stacy. But he's caught. Đây rồi, có cầm chân. Có cầm chân. Picking up one, and he's got his lockdown in prime position. Ôi! And a player spotted. Only one to root out of that Viper's pit. Ô. Ôi, cái gì đang diễn ra vậy? Let's go! Vào mà, vào tay rồi, vào tay rồi. Ngồi xuống. Em mới đứng hơi nhiều rồi đây. Bố mày có nhiều điều bố mày chưa muốn nói đâu đấy. Anh này chuyên gia lồng tiếng hả? Trời ơi, chưa gì các ông đã kêu tên Z overrated rồi. Những ngày nó bắn hay thì ai nói? Ai mà chẳng có lúc này lúc kia. Mới vào tới đây đấy. Những trận trước nó chơi game thì có ai nói gì không thể nói. Ai chả có lúc hay với cả lúc dở. Chỉ có mỗi mày cái cách là có lúc dở và lúc chốc thôi. Đi qua luôn. Đi qua luôn. Em thề luôn nhá, là cái khi mà lúc mình đang bay nhá, mình nghĩ cái gì mình cứ làm thôi. Đúng rồi. Tham minh nó về cho mình mà. Chắc chắn mình giết được một là ít. Không phải ngược lại chứ. Khi hai anh là Thái Sơn, khi dở anh là Ten Z chứ. Khi hay thì ai cũng nhận được gốc Việt. Mà khi dở thì Mở cửa rồi, mở cửa rồi. đấy. Phongcachxanh hôm nọ cũng định làm như thế đấy, nhưng mà Phongcachxanh lần trước không chạy. Ôi kìa, đứng giữa đường rút ngủ cái con mẹ mày đùa. Bênh thế được mãi. Lục tắt tường Ôi mày. Ô. Ngồi á. Gen chơi game rồi. Như nãy giờ 2 map rồi, tên Z chưa qua chơi. 10 mạng đúng không ta? Đúng rồi, chưa. Map trước 9 mạng hay nào? 89 mạng ấy. Hôm nay có gia đình đi xem hơi áp lực. Đấy, đây, hôm nọ Phongcachxanh là định làm thế đấy, nhưng mà Phongcachxanh là hôm nọ hơi cương. Địch mở rồi vẫn đang ngồi đục popping swing với Odin luôn mà. Rồi không có ai đấy rồi, đừng đục nữa. Ôi. Đấy. Yeah. Mày nó giết nó giết 4 cái mạng kia xong nó vào tay vãi, nó bây giờ mọi thứ nó làm đều đúng rồi. Chẳng lẽ lại không biết nó đi vào cầu thang được? Đúng rồi. Còn hai mà, còn Ten Z, còn Yon QT. À còn một thôi mà, còn mỗi Yon QT thôi mà. Hay vãi luôn. Yon QT mình làm hết. Uầy, Yon QT làm hết. Bố mày tự phá anti, bố mày tự chống luôn. KO sẽ có thông tin nhiều hơn. Đội hình của địch mẹ Sentinels là full thông tin luôn đấy. Nhiều thông tin vãi luôn. Caron lại ở đấy nhỉ? Ôi ăn quả sóc đạt đau thế, 65 máu. Tò mò. Cảm ơn Long nha. Ui. Rồi, hai thằng tới bắt chung là đẹp. Nếu mà hai phát chuột phải thì người ta sẽ mua bundle của Sen. Đen quá, ăn quả sóc đạt đau quá. Sóc đạt khỏe lắm. Rao lục sóc đạt khỏe lắm. Chắc không có Thrifty đâu nhỉ? Nãy giờ là hai map là Thrifty rồi đấy. Chắc là không có map 3 Thrifty đâu nhỉ? Breeze mà thua được Thrifty thì nó cũng hơi khó đấy nhỉ, Gen.G nhỉ? Thì đần lắm luôn á. Một Sen xào lo ít nhở, một Gen.G này xào lo nhiều quá. Zeke này không biết bắn ngắm em ơi. Zeke không biết bắn ngắm. Như vậy thật. Thấy đến ngắm thật. Zeke là chuyên về bắn rifle mà. Giống Demon One ấy, Demon One đâu biết bắn ngắm đâu. Demon One cứ Guardian bắn khắc ngắm. Cái con cái đầu. Sao tự dưng rao lại thấy nó hơi gần thế nhỉ? Cầm lục mà lại đứng hơi gần thì sao ấy nhỉ? Ơi. Rồi, không có đâu. Máu. Chết rồi. Breezy. Ôi, may quá. Gen có hấp giáp này. Phát đấy mà chúng nó có như kiểu là một khẩu Marshall này hay là một khẩu gì đấy thì thôi đúng là cút.
so much damage. As we see Sentinels have got shields on everybody, the full 150. Those pistols, weaker weapon spams could be able to take it down already. Texture's able to pick up vào Gen.G. 3-0. Ô, Ôi trời ơi, ôi trời ơi. 3-0 rồi. Giáp lại còn được bộ mấy khẩu súng thêm nữa, cơm thêm vãi luôn à. triệu phú rồi. POV vừa rồi không thấy hàng kia chết như nào á. Bị spam hay gì? Rồi rồi anh sẽ xem, yên tâm. Wow. Wow. Không, lo lẹ luôn. Kia top frag à? Thôi xong rồi đấy. Sao? Có những đội mà có những thành viên mình chỉ cần xem Rồi. top Phải là flag spam mình hai biết viên là người luôn xong. mà. Ôi là kia bắn chết được Zen kìa. Bắn thằng Content trúng ra trên Zen. Hình như Berek chưa thắng cái master nào đúng không ta? Chưa. Chưa. Apap mình chưa có cái cúp được cả. Ô, một yếu một chết. Cách rồi trừ 100 luôn. Một yếu một chết. Flash. Flash. Hết, Ôi. hết chết luôn. Ô. Ô, có nhìn thấy không? Nhìn thấy không? Không thấy, không nhìn thấy. Không thấy, không thấy, không thấy. Rồi đi. Ai. Không tâm. Có dao. Mà có hai khẩu súng và một cái dao. Nhưng mà hết rồi anh. Ôi lay up. Ô. Ô. Lay ra xong rồi, chẳng lẽ lay thì chơi game rồi. Tôi chạy bên làm 3. Là kia 7-1 xong rồi. Hết rồi. Hết rồi. Hết rồi anh em ơi. Giao xít còn chui vào để cho nó bắn chết sexy cùng luôn. Mất mặt lắm em ơi. Ui. Má 5 dao luôn mà. 5 dao luôn mà. What the hell. Đó Thấy luôn cái á. thôi. Wow. Hay nhảy. Nãy chê Jack với bắn ngắm, Jack chứng minh luôn. Úi trời. You are wrong. Ui. Sexy. Không ngờ được có một thằng ở đây nữa. Caron bắn A mà. Ôi. Phản xạ vãi. Thấy không ta? Chắc là bọn này lab chưa ở đâu nhỉ? Một duelist bắn ngắm ING em. Cái nãy giờ vào sai chết nhiều quá. Gà quá, phải biết comment để có người anh chi. Con láo thật cái thằng phi vệ này. Nghe quen quá ta. Láo thật cái thằng phi vệ này. Ôi ôi. Ôi. Tí thì flawless. Nó nếu mà bắn nhảy nó cứ vui vẻ nó stack A thôi. Đơn giản vậy xong rồi. Rồi xong giờ về stack B, nhìn trông lộ quá. Đi rồi. 6-1 rồi đi rồi. Thật ra vẫn vào được. Giờ cái kèn nó vào nó quẩy làm 2 là được. Mai anh ơi. Mai. Cá bắn cái clone chặt. Mai làm 2. Hay, Ngay này, được. mạnh ngay này. Được. Winnable. Này Nhảy là này. Ui. rồi sao? Rồi sao? Rồi đi qua làm sao? Đi qua thử xem có chặt chân không. Có nha. Rồi kẹt rồi. Luôn. Quá. Có sao win. Đó là phải nhổm lên cái. Lúc lộn nó phải đứng dậy lên cái cơ. Lucky này. Chân hay sao ấy. Tò mò ra chết. Cái chờ chết không? Ui. Không đều pick luôn. Vẫn pick này. Ôi. Ôi. Thằng kia bắn rồi vẫn trước luôn ấy. Lì vô. Ui. Tên nhảy. Đó là chân. Ranker. Bố mày cay rồi đấy. Cay rồi. Bố mày cay rồi đấy. Ôi, Meteor của anti rồi xong. Hết. Sexy không đặt được bom. Có nha. Ông John QT lớp còn bị bắt kìa. Kiểu biết bắn ấy. Có 2 con initiator nhưng mà mày ngắm nó cứ pick thôi. 17, 28, 48. Nghỉ thôi nhỉ? Chơi gì? 7-5 còn nguyên. Mai còn này mày. Quang. Lên 93 vui lắm rồi. Ôi kìa. Ôi ôi. Rồi. Mày nhá, còn
Ôi Caron. Rồi ôi, nó bắn như thế này. Này tròi nó làm nhiều lắm đấy. Rồi đúng tường. Thấy chưa, em bảo rồi, Pico men vô là có giờ có cái nhặt bom nè, có người NG nè, về từ bắn ngắm sướng. Ui ui ui, Ôi, nhanh lách vô. ra là bắn phát mặt cơ. Nhìn đâu rồi chứ. Hai. không check là biết là mày bắn nó mày ít Chắc này. không check luôn. Đấy, TP đi. tham vãi chó. Người ta đang thắng, ông có thắng không? Ông thắng đi thì ông có quyền. Ông bắn ông toàn thế thua thì đừng nói. Còn check được con dẹt cơ. Không biết làm gì mới đi đâu luôn cơ. Con Keio là bây giờ nó out meta lắm rồi, chơi con này nữa. Nhưng mà ấy, nó có thông tin nó có con dao anh, nhưng mà nó có làm được gì với con Keio đâu, đúng không? Thà nó chơi con mẹ mày một con gì khác đi. Con Jolu cho anh ten 10 đi, cho anh 10 đi. Cái gì ấy? Đấy 48 win đi. Sao? Là cái bên đó biết được luôn. giống là gà giết được. Không, có Jolu có thằng Chelsea nhìn rồi, Chelsea nhìn rồi. Rồi, giờ trông tù chưa? Ôi rồi ôi. Thua nhở? Giờ xích chết là thua. Rồi. 2-2-8-4. Không phải đâu, nhưng bây giờ chơi bây giờ nhìn cái map này bây giờ còn ai pick con Keio nữa đâu. Hình như hôm nọ là mấy thằng EDG cũng pick con Keio hay sao nhỉ? Giờ là hai controller là meta, hai controller hoặc là hai initiator hoặc là hai duelist. Ten Z hình như là 3 map rồi chưa được 20 mạng hay sao ấy. Hay nè. A này. Hay nè. Hay nè. Chưa hay lắm nè, vẫn chưa hay lắm nè. Hay nè. Bây giờ mình lấy cái gì mình smoke cái này ạ? Rồi mình cái tường ạ. Mình anti Sassy đẹp nè. nào đứng giữa đường thì ôi vai ôi vai ôi ôi vai ôi vai Xong rồi thằng Thatcher đến mất máu nào luôn. ôi vai thôi xứng đáng thua, xứng đáng xuống nhanh thua, bắn cái gì nữa. Tên bọn xe này ban map gì đầu tiên nhỉ? Ban lần sau ban con Greasy cho người ta nhờ nhá. À đâu mấy ông này auto ban Icebox hay sao mà không biết bắn Icebox đâu. Chữ Z trong tên Z là viết gì đấy. nữa. Ôi đem dao kìa. Thôi xong rồi hết Đâu có bài rồi. vở gì đâu, nhìn Hết rồi. kiểu đi tự Thua phát phải luôn á. rồi. Má giống ba cái đồ như rồi. Rồi bắn ba mới. Từ 93. Nào đã có 3 từ từ. Hai yếu mỗi ông dao. Có 3. 93 thôi bỏ mẹ đi. Bây giờ 93 comeback luôn đi. Bây giờ bắn trong bắn này 93 chả có cửa gì để comeback cả. Nó kiểu nó không phải là thua do kiểu là bọn kia bắn mấy pha hên hay là kinh như kiểu 1v4 với EDG cái thứ mà thua theo kiểu là không biết làm gì ấy. Chạy vào. Mấy thằng ngày hôm bắn đến payback là bắn chân payback ná thở luôn mà, mà. Và bắn nhau chúng bắn cho mày quỳ hết xuống mà. Rồi bài. Ôi trời ơi. Never mind. Bắn này cút rồi. Nó check ai bây giờ? Check Meteor bắn kinh quá. Ai thành bại này, Ten Z. Thôi bại rồi. Còn thêm nhìn bên phải luôn, đừng nói đến là gì luôn. Đuổi đấy hiểu. Quả đấy nhá, nếu mà muốn thì nó có thể chờ đồng đội phía sau mà hai thằng. Không phải, nhưng mà đi vào ai mà chả phải nhìn bên ai mà chả phải nhìn bên phải trước, tại vì cái góc bên phải nó hở trước mà. Đây chỉ là gọi là luống cuống quá rồi. Chưa hiểu map. Cuống nữa rồi. Đấy, người ta check góc, người ta phải check góc như Munchkin này. Đúng không? Check góc đẹp vãi luôn. Check đến hết thôi. Đi rồi. Sao? 93 này không nhầm thì nó là 13-4. Gì đấy? Rùa vãi luôn. Được không mày? Mày rùa vãi. Rồi. Con ti luôn.
Đấy, có ulti luôn. Ui, từ từ nhá, từ từ. Ui. Hết vị. Còn lại là như đó thôi em. lại Marshall trong tay Meteor à, mệt thế. Bắn toàn đầu. Rồi, tên Z. Bây giờ thì nó bắn người rồi. Nhưng mà ít nhất là trúng. Đi luôn bớt. Lì. 2 cây gai được một cái phân tầm. Ôi. Phân tầm là hết. Rồi. Cái sồi lì. Ôi rồi. Rồi. Mày, đây là con dép mày trong ranh tao hay gặp nè. Nhỉ thôi. Và Caron nó còn đang ở kia kìa, nhìn kìa. Thoải mái, cha có hút mà. Rất bê luôn. Đéo có sợ gì luôn. Còn đéo có cái cháp nào luôn. Ê, bài này giống bài của bọn Autumn nè. Epic nè. Bị tát vẫn giết được một, bằng yếu được thêm một. Còn 5 máu luôn. Nên kiểu như nó không có sự cảnh giác gì hết. Hết rồi anh. Nghỉ được rồi em ơi. Đang nghỉ cho ngày mai rồi. Từ đầu nữa. Hết độc rồi, có một độc thôi bố Celsius ơi. Bố còn đứng căn định ném vết độc thứ hai nữa. Chưa có chuẩn bị mà anh viết. Chuẩn bị hẳn 2 cái left nè. Dùng được một cái chết. Hết. Không thua được luôn. Chưa tìm ra cách thua ấy, chưa giải được á. Wow. 13-5, 13-3, nó thắng 2 map đúng nắc luôn, 13-5, 13-3. Không bạn ạ, dạo này mình dự đoán ngày nào ấy nó phải là một đúng và một sai. Hôm nay sai, bây giờ sai rồi thì tí nữa nó đúng rồi. Tí nữa lao thắng rồi. Nhưng mà chỉ là mày sang ngày mai bo năm có mỗi một kết quả thôi thì mình không biết là mình chọn đúng hay mình chọn trượt. Thôi. Ôi, Cao An Jin hôm nay bắn mới chơi à? Ô, 3v2 thành đâu 5v3 thành con nó 2v3 rồi. Rồi xong thành 1v3 luôn. Ui, Kisuke di chuyển hay không? Kisuke di chuyển thông minh vãi mà. Từ B chạy về A rồi. Coi thế là một di chuyển hay mà. Pha đấy nhưng mà phải công nhận một điều là pha đấy Kisuke di chuyển hay mà thế còn gì nữa. Đang ăn. Mau Lakia tụi đây. Mindfreak ý cũng kinh. Ở lùng là ban phát kìa. Wow. Cao An Jin làm cái mạng nữa. Ui. Cao An Jin hôm nay bắn có vẻ vào tay nè. Mà đồng đội thì không biết như nào. Lại cũng Ronami. Một Vandal. Ô kìa. Phongcachxanh giết một. Hay nhờ. Hay vậy luôn. Thôi vẫn thua rồi. Vẫn là 3-0 thôi, nó kẹp này sau vào. Tường phải được. Evacuated. Wall up. This is cheeky. Divine now has to get a move on, pushing forwards. QCK half on the board, finds the first kill. 1 versus 1. Can he win it? Không được luôn rồi. Ôi! Đua được. Has he got it? Time just about. Vãi cả. Sao nó thắng được sao đấy ta? Đủ mà lái ulti luôn à. Cái luôn. Ui.
Ôi. Cắn còn giỡn. Ba yếu anh em ơi, không ra làm được. Wow, quick đứng Heaven luôn kìa. Last set là xong rồi. Xong rồi. Hết rồi. Trời ơi. The real threat, which was QCK with that rifle with him dealt with. It looks like a sealed up, done deal, detained. You might see some knife action swinging around. Bay kìa. Thằng lùn máy phép. Đói. Đói. Mày đề phòng như game trước. Đói. Đi tới shot rồi kìa. Nhanh nhỏ. Faking as if everybody's coming towards A main. Rapid. Here with a nightfall as well. Sound cue's cut away. It's going to be breaking the glass and already in their faces. Khó rồi. They know that they've got a couple of trails, so that's why the nade's rebounding under below. Khó vãi lồn luôn đấy nhá. Khó just wrapping around and collecting onto two years. Too much to deal. Khó vãi lồn luôn đấy chứ. Ace. Eager to really prove his worth. Lối chơi của Pepbreak mà. Dồn lúc nào cũng phải đánh phủ đầu cho đối thủ được thở. Xong rồi bắt đầu gọi là dẫn dụ vào thịt thì êm không vào tay thì làm sao mà đánh phủ đầu được. Đúng cái nét nhỏ bay vào chết. Đúng trái luôn. Ôi, bạn cứ làm như Gen.G đấm được một lần nó sẽ đấm một lần thứ hai ấy. Khó thế. Thường bắn Pepbreak thì khó comeback lắm. Tại vì nó càng ngày càng thua sâu rồi mà. Khó comeback lắm. Sadak bệnh luôn đấy. Ui. Found that timing from the classic. Okay, a heaven position. 2 years. He's got his, and now it is a little bit messy and scrappy. But Monyet lurked in through A main, and now Devi is lurking in through B main. So, because Loud are playing this composition, oh my god! They managed to get themselves into an advantage. Mẹ đồ như vậy đâu. Lit up a beacon pointing directly towards in a double faces though. A lot of util now being dumped straight in. Nó câu hết đồ luôn mà, câu hết dao, câu hết mù luôn, câu hết cả nét luôn. Nó dùng cái gì, 2 cái satchel, một cái flash của something, một cái flash của Davai, một cái chói của Phongcachxanh. Hết. Nó câu hết đồ bờ A luôn à. Bây đánh vào A con đồ gì để chống à. Bắt tường chúng ta bắn với nhau. Ui dồi. Con gì thôi bắn có vẻ tín. Tín thật. Tầm lắc như tên Z luôn. Một con đi. Ui. Mà bom ở đâu thì nếu nói. Biết luôn kìa. Biết luôn hả? Sao Matrix là tầm cao nhỉ? Ui, tí thì sụp được Sắp tinh nhìn shot hết shot rồi mà ta đặt thấp hết chứ. Phongcachxanh 4 mạng rao lục mà bây giờ mới có 6 mạng là hơi là thấy bộ phận ở đằng trước làm việc hơi tốt đấy nhỉ. Đội phận Monjet cái thứ làm việc hơi tốt đấy. Wow. 2-2 ở B. Ôi, lại BA. Phân cần đi rồi. Sao? Rồi bắn con gì còn 1 máu kìa. Ui ôi. Set hack. Cay quá. Nó chơi game cực quá. Nó để đấy nó chờ dao rồi thôi luôn. Ôi để mid luôn. Ui. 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 Bình thường ấy là mày ở mấy cái nước khác ấy đói là nhịn, tại vì mua đồ ăn vất vả lắm. Nhưng mà ở đây đồ ăn nó cứ dính, nó cứ trước mặt đấy. Order xong rồi kiểu mấy cái đồ đông lạnh các thứ cũng nhiều mà dễ làm nữa. Let's bắn ngắm ạ. Con mấy khẩu ngắm này dùng chung luôn vậy. Map sunset thì tùy bắn ngắm. Giờ có cả Let's bắn ngắm luôn rồi.
Ô kìa. Ô kìa. Les không nghe tiếng à? Mạnh ra. Ở đây Les phải nhấn mạnh ra đi hẳn luôn đấy. Không, nhưng mà Les nó không nghe tiếng à? Ôi. Một năm lên 4-5 à? Đừng nghĩ nhiều quá mọi người. 4-5 thì nó thành 4-8 thôi mà, có gì đâu. Ôi, Pi chưa? Chasing him over extension. I don't think there's any chances. Listen, surely time is running out, but Bắn cho. Không định xếp xuống à? À, bom này còn xếp được ở B-main cơ. Bom xấu vãi luôn. Bây giờ chiếm ngọc cho Monjet là đẹp. Monjet chuẩn bị bay tiếp hay sao á? À, Monjet đứng kia à? Early knife fall. This is an attempt of a fake, but the early knife gives it away. Only one tag. That's going to be onto Forsaken. So the goal of that really to try and make a fake play over towards A. Cut away the sound. Q. Odin spam spraying through. They are getting absolutely destroyed here. Kéo theo luôn mà. Yes, something managed to win his one, at least through the main angle. Also now Sao? showstopper wants to send it a Ôi. roll in thunder cannot save you away from that one. It's explosive. High octane Ủa, action, but an adjustment. Tuy sẽ bắn ngắm kìa. Beautiful by 2 years. Really just expecting that reposition and it's about. Ồ, nó biết luôn rồi, nó biết luôn rồi. Biết hai shot luôn. Jump spots gets a bit of additional Ủa. information enough to use the thrash here. Đi đường Heaven. Luôn mà. Lộn này. Bên này vui tính vãi luôn. Trông bên này chơi game lúc nó vui tính. Muốn chạy Heaven mà kia đẩy shot. Nếu nghĩ là phải chạy theo ulti. Situation for some pop flashes through the smoke or this kind of thing, but Trời. Ghê trời. Nice shot, too, is expecting it from the high ground. Ồ, Live là ném lửa của anh Vít đâu rồi? À, hết lửa rồi. Anh Vít bắn con Phoenix map này lúc nó không đứng đứng vào vết. Sao hỏi nó có tới em giờ đâu tới không giờ đâu tới không giờ? Ủa. À, trông lại 3 map rồi. Bạn chuẩn bị đi nấu ăn thôi. Bài map Ascent. Cái smoke xong rồi đang spam rồi. Ok. Mai flip vào là 3 luôn. Rồi luôn 3 shot luôn. Mày. Could try and pivot, but not now. they couldn't get away. They simply couldn't get away from something with this judge. Chasing them down. Something bắn cái chốt này tín hơn Sadak rồi. Mỗi thùng một mạng. 6-9 là GG endgame. Rồi còn 2 flash. Còn 2 flash đẹp lắm rồi. Thôi. Được chơi. Khó chưa? Bỏ mèo ơi, 2 cái chớt anh em ơi. Nó sụp cho đồ. Ui. Ui, spam dính đấy. Cuối 1-20. Quá trông cay quá đi rồi đấy. Nó còn mấy viên em. Còn 3 viên. Tap nốt. Là sao? Gây động cho something chạy bắn ngắm à? À, chuẩn rồi. Ui ôi. Có check không? Nết vào. After shot. Ui, mẹ nó ba tiếp quá hay. Sẽ là hay rồi. Biết thông tin này có mấy thằng ở đây rồi. Giờ không làm gì được rồi. Không đánh A được. VB thì hết tham. VB nó chỉ cần rotate về là xong. Hết rồi. Rồi, kết thúc rồi. 7-9. Tìm thấy có đường nào để thắng à? Thể. Hết chui anh ơi, hết chui. Thể. Hết chui anh ơi, hết chui. Sát hát thì thôi. Thể được. Nó rotate nhanh lắm. Nó rotate nhanh lắm, nhiều thông tin quá rồi. 3 thằng A sao thua được. Tham đấy quá đẹp rồi. Chỉ vì một cái anti mà 2 người phải bắn này, xong nó biết là có 2 thằng ở đấy rồi.
Chúng nó cứ đứng ở A thôi, stack A. Tầm 15-20 giây sau chúng nó back về B. Nhưng mà không có gì thì chúng nó cứ thế thôi. Đấy, phát vừa rồi là lao đội mạng còn lời đấy, mà nó trông nó còn khó như thế. Tình thế đang bị dẫn này, còn phải eco nó 70 nữa thì mày lấy gì cho thắng. Ôi, dính luôn. Mày dính chưa? Còn 5 dính. Something hôm nay vào tay thế. Ô. Một máu. Nét bắn cảm giác 1 máu như 100 máu ấy. 1 máu với 25 máu. Tuy có anti. Cầm khẩu súng này ở đây chắc là không thể nào mà. Ui. Ô. Lộ. Thở người rồi. Ôi vãi. Rồi nó chọn. Về thằng nào chết thì thằng kia sẽ. Đi, Monet đi, khả năng cao đi rồi. Về quả nét mà nó kiểu nó hít vào cũng chết cơ, cái đấy mới khó cơ. Spam vương chết nữa. Ô. Đấy. Sao? Ấn tượng như thằng bách sai. Ui, nghĩ nhiều, bro nghĩ nhiều. Ui. Gì đấy, Monet sao đấy? Ở đây nó spam mà. Hai thằng này bóng chạy bắn chết nữa. Nói thì dễ lắm anh Vít, vào xử lý lễ. Nhưng mà để đơn giản hơn thì nó nghĩ là hai thằng bắn backside cùng nhau đúng không? Đơn giản thế thôi. Hai thằng một máu thì làm gì có chuyện chúng nó bắn tách lẻ đúng không? Chỉ đơn giản thế thôi. Nó là xử lý 50-50 mà. Không phải, chắc chắn của nó lao. Ôi. Bảo nó còn nết luôn. Không dám đứng hai backside đâu. Khó lắm em ơi, tham đấy là khó nói lắm. Biết làm sao được, nó định nết gì đấy, nghe làm sao được. Phongcachxanh mày tanh hết đồ luôn à? Phongcachxanh định làm vua ở đây à? Rồi sao? Đi. Không. Ô, Chết thằng ấy mà. vẫn bị nó giết ạ. Khó quá thì mình bật cái Viper Pit của Lex lên là xong mà. Vừa bật bếp đã thấy thua eco. Ui. Lết láo con quay B luôn. Có chứ. Rồi đúng con quay Hai lên bên luôn. luôn. Hai bên luôn. Quá cho Sợ tăn luôn. Hiểu vào kiểu gì? Không phải khi không mà nó vào hết sai nhờ. Bóng phải làm gì bây giờ? Rồi đi farm anti thôi, đẹp rồi. Viper Pit, anti breach, nu comment. Hết chưa? Nhưng mà anti gì rồi đây rồi. Sao? Phongcachxanh đi mình luôn, đứng mình luôn. Mày định ra ăn quả lửa Phoenix thì đau. Yếu cái sát hack kìa. Quay bắn sát hack cái cùng Vẫn thua. Ông Phongcachxanh ngồi góc phải. Khó lắm. Đã vai ra rồi. Chắc là biết cái gì nhỉ? Không biết. Chỉ là đứng lùi lại kê thôi, không biết. Đã vai đang nhăn mặt rồi. Sao mà Mai Fix chết à? Đục gì chết luôn à? À đây, này chết đúng rồi. Ô, thế vẫn chết à? Hên xui thôi, đen xui thì phải chấp nhận thôi. Nãy chuột phải ba cái đầu mà giờ phải trả lại thôi. Nhìn ra. Chứ còn mà họ đỏ mãi thì thua làm sao được. Ý là bọn nó thì kiểu chuỗi nhà hàng cho nó sạch ấy cho nên ra đây. Nó không binh đến thế. Thôi mì thì nhà anh có không quân ạ? Ôi, giờ check mà chết luôn. Anh thì học bằng lái xe thời gian này không anh? Để anh xem đấy em ạ. Chứ mà không có xe thì mình nghiên cứu về việc học bằng làm gì cho mệt. Tự dưng tốn tiền. Học sớm đỡ khổ anh ơi. Nhưng bây giờ từ bây giờ đến già tiền mua ô tô thì học làm gì em Huy? Mình có thuê gì đấy đi xa anh ơi. Cái đấy mới khó. Ngày xưa anh đi thi rồi mà, ngày xưa anh học thi trong lý thuyết, anh có đi thi nữa đâu, đến thực hành anh thi nữa. Hôm nay đi thi lý thuyết xong người ta đưa anh một cái tờ giấy gì đấy xong người ta đuổi anh về. Là để cho anh thi nữa, anh đã hiểu vì sao. Anh đã hiểu vì sao luôn. Thi cái chứng chỉ gì ấy. Thi xong đỗ rồi người ta bảo anh về. Cái em nghĩ là cái ô tô đấy nó sẽ có hai cái là một cái sát hạch ở trường
xong rồi trường nó mới gửi lên thành phố để thành phố cho anh thi thêm lần nữa. Đâu, hôm nay anh thi lâu rồi, anh thi phải từ phải đến 4 năm trước rồi. Anh thi xong người ta mấy người thi lý thuyết của anh ấy, người ta cũng có tờ giấy giống anh, người ta đi ra thi thực hành như ngoé, còn anh thì bị đuổi về. Anh phải thi. Hiểu. Món gì mà sao ném quả lửa kia nhỉ? Hình như chúng nó định lửa để chúng nó đuổi vào, nó bắt một cái bắn trong sai trong nó anti vào hay sao á. Em biết có tính đến thế không? Không, nó có tờ giấy thông báo là đỗ lý thuyết mà. Đúng rồi, nó định ném lửa, nhốt PRX trong sai, xong rồi bridge anti vào. Đúng rồi. Sao thằng Les nó ném được quả one way lên trên kia luôn vậy? Ồ hay nhở, what the fuck. Sao thằng Les nó ném được quả anti lên kia luôn vậy? Thợ Viper. One way shot luôn đó. Vỏ Huế hôm qua anh vừa ăn xong. Bún bò. Anti này thì đặt bom ở đâu nhỉ? Không, anti này là để lấy vị trí khoảng trống thôi em. Đấy, chiếm shot nè. Chiếm shot nè, nó bóp phát cho shot nè. Để tắt smoke bây giờ mà. Gì đấy? Hay. Mày đa vai ảo thuật ra. Xoay vãi, xoay. Đừng hỏi anh. Ra tiêm tay lẹp đấy không? Wall up in his face, contact plays and he's out of there. Backing away, covering fire from Forsaken. 11 đều. Tự dưng lại thấy dễ cho Paybreak. Ui trời quẩy đi. Sao tình bắn dính quá nhờ. Tự nhiên cái round kia mất 2 anti xong mới thắng được. Sân tình bắn ốp dính mà anh. Đi mấy pha kê thôi. Mấy pha giản rồi. Ui Thế à, xước một tí thôi, không phải lo lẹt đâu. Từ nha. Hai anh kia bị nhốt hết trong sai rồi kìa. Ồ, phải lát. Sao bắp? Nó set hack kìa. Hack không đổi luôn. Kỹ nó sát kỹ thế. Xin cho lắm đồ vào xong vẫn chết. Một máu sợ không dám vào. Cái này trông giống có 3 map đấy anh em ơi. Này trông lại giống 2 map rồi. Ui. Hết rồi. QCK anti không. Cứ bò thôi. Cứ bò vào khẩu ngắm thôi. Biết something nó hay bắn ngắm nhưng mà cứ bò vào thôi. Viper thì chết rồi. Có tường 2v5 thắng, có cái con. Này cho bắn 6v5 đôi khi vẫn thua, nó đến là em 2v5. Chỗ mày phải Happy and secure. Knowledge that they are just setting sail into the sunset. Happy as anything. 11-9, 11-13. Biết đâu có ngắm nhưng mà cứ bò thôi, cứ quắc, cứ AD đi thôi. Đéo giạt cũng đéo gì luôn, cứ quắc. Tài thật. Nó giống như kiểu Lao với cả Sentinel với cả Gen.G ấy, cầm 2 initiator nhưng mà không bao giờ tìm được khẩu ngắm ấy. Cứ để khẩu ngắm nó nghe nó kê thôi. Yo. Sâu mid đẩy luôn. Ôi vãi cả. Smoke quá nhở. Smoke của ấy đây, của đồng đội đấy. Không che hết được. Nó muốn che mid thôi mà. 1 giây. 1 giây. Lo lẹt luôn. Cho QCK đi giết rồi, QCK 4/6 rồi kìa. Con 4/6 luôn mà. Ơi. Cũng được 5/6 mà, cũng như nhau mà. Cũng như nhau mà. Đấy, quả smoke bóp chưa? Ông đi từ trong smoke đi ra luôn mà.
Bùm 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 bùm. Allowed just to call, like they could be. Vãi thôi xong Ripless. Less completely alone here. He's gonna get overwhelmed. Ôi, trông dễ thua đấy. Players though, deep flash. Đi rồi, đi rồi. What was that? I mean, a dizzy. Thua rồi. Wingman, everybody collided and collected. Hay, cover hay. Corner here, but it just don't have the weapon. Cover hay vãi. Really nailed them. The paranoia was fantastic. Ôi. Maybe more so. Đi, One player đi. to start Kìa. on 1 HP. Đi rồi. Smoking onto the spike, it turned just like that. Ôi. Có Tao tường đeo luôn. tường luôn mà. Up, Divide blocking it, has to be broken here, but a reload for 2 years now. Thôi rồi coi như bỏ rồi. Just feels like Biết kê lên trên. bullets on spraying through, just needs one to Làm gì really bây hit giờ? and Cái connect. này It's làm not gì bây giờ? happening. It's a massacre thrifty. Sentinels. Chịu vậy. Chưa chắc đã xếp được đâu. Players doubled up, Divine and something looking to reclear. Yeah, good level of awareness. And Forsaken also with pretty decent awareness on the other side. Thật ra round này winnable cho Yeah, lao into this luôn. corner, he's really Ôi. stuck here. There's no Ôi. repositioning. They've overwhelmed Win them. luôn này. Doesn't matter about the superior weaponry. Needs to be that refight, the repeak as well, a little bit. Just wrangling the beast that is their rifles. Aftershock can be Trade the kill bro, trade the kill. Of the flash, Dizzy up into the air. Ồ, He's taking hai a team fight này to vãi the thế nhờ. frustration really showing. Dodging at a time. Ôi. Hai team này vãi thế nhờ. Giống hệt trận Sentinel luôn à. Phongcachxanh chết đầu tiên đúng không? Mình nghĩ là Phongcachxanh ngồi đấy 4K á, anh. Mình nghĩ là Phongcachxanh 4K á, chứ không phải là Phongcachxanh bị tù đâu. Ôi, You're joking. You're joking. bắt đầu rồi đấy. Not again, that's a spike dropped. And they've gained control and Oh. ground and another kill. You cannot be doing this to me now. I'm telling Hay you. nhờ. Được đấy chưa? Param. Hợp lý luôn đấy. Exactly the most Được picture đấy. perfect Valorant that we've ever seen here. Chỉ bắn xe deep thôi, bên đồ không biết bắn. Alerting the presence, at least to know now that a few loud players are here. Spike still dropped down. Rồi, T cầm smoke lên, con đúng lúc cho nó đẩy qua kìa. It's a great success. Now, I'm gonna really Hài chưa? force their way through. They've gathered the spike up, but listen, they're just spamming it through. One left to stand, Sadak. You can't have Nhìn it. Tuy kìa, nhìn Tuy kìa, nhìn Tuy kìa. Now Cohen's trying to get Tiles to use this Rồi, fault tất cả. line that goes sideways and covers both sides. Tất cả tiếp vậy. Đưa fan đồ cho Quick, Quick có anti. Chắc chắn thắng luôn. Chơi cái bên đồ. À, cày thật. All the areas are cleared. Into the side, Kawazine dart into a risky position. An attempt of a timing by Mindfreak is immediately punished. 2 left to stand, 2 left to fight. Rex. Flawless tiếp thì vãi. Flawless. Thrifty, à cái gì Flawless thắng luôn mà, không phải Thrifty hai cái vandal. Flawless Mastercard. Mình cứ Mastercard will be happy. Mastercard Storm. Bây giờ thua được một lần nữa mới đỉnh luôn cơ. À không, bây giờ full buy mẹ ơi. Nhặt ngọc, có ngọc không nhở? Nếu mà có ngọc thì cao Anjin có anti. Đây. Trời ơi, anti cứu luôn đấy, anti cứu hết đấy. Mày không anti vào đấy là thua rồi đấy. Phát đấy mà không dùng là thua con mẹ rồi. Trả đồ hay quá. Linh Phongcachxanh á? À, chấm than mua gear bạn ơi. Chấm than mua gear là có. Phát đấy mà không trả là thua rồi đấy. Bạn cứ làm đường này. Góc phải liền. Ôi. Ôi. Check cho có à? 752. Check cho có à? Ai mua PC của anh ở Hà Nội chưa vậy? Em muốn mua cái màn. Chưa em ơi. Anh chưa bán. Lại Thrifty. Mastercard. Từ từ nhá, đặt được bom nhá, đặt được bom nhá, đặt được bom có Viper Pit nhá. Em bị đeo luôn đấy, 8 giây rồi. Tạch vào đeo. Đặt được á. Ôi, ấy quá. Nhảy lên trên có đẹp hơn không ta? Ôi giời. Em nghĩ nhảy lên trên vẫn có tham ấy. Nhưng mà ý là rao ở trong vẫn win được á. Cái quả thằng Keio anh nghĩ là cứ ngồi cỡ bom, cứ ngồi đặt bom tiếp, đôi khi dám vào. Hoặc là nhảy check xong nó mới vào. Gamble thôi. Tất nhiên là thử con màu hồng thôi, còn con màu xanh thì không được thử rồi vì chưa bóc. That's wild. That caught me completely off guard. I mean, Loud have been playing such slow defaults to start these rounds off. Focused on main control, but not that fast. Forsaken. Em định mua cả bộ của anh luôn đấy hả?
Surely will. With the gun, yeah, sticking wide and out. Tap, tap, tap with the AD. Yes, 2 years. Take that fight straight up. It's gonna be so difficult. Face wide, doubled up in the high-low, but no casualties or kills. Yet Device Ôi. making a go of it. He's making a mess of it. Em KCK vẫn chết nhỉ? Puts him to rest. Yeah, the Mosh got a kill, and Sadak's just sticking the orb right in the middle of all of these guys' faces. Oh, win. Oh, Oh. no. Wait, Oh. wait. He's what? What's going on? That's wild. Just hoping that he would find another player involved. Oh. Guarantee and sprays Oh. down two, but Land. if something gives him a free kill. Cái con Pausa này có 53 gram mà. The clutch really begins, but he was just aiming in the wrong location. I believe just sticking that one, so he's given himself a deep position to mid. Probably won't matter too much. Money yet might be eager though for a challenge. Here, how's your reaction time? Sun flashes on flashes. Paranoia to meet their match. And a deep dart as well. That's not going to be accounted for. Hunter's Fury though. Tucks into it, gets the connection, gets the collision course straight into these Vẫn players. sống à? Does a decent job of just avoiding it. Đi. Dodging, ducking, weaving, but not enough there. And a repeat with the Outlaw. Something has something to say. On a reload online. Shock darts though. Jumping around the punish. Trông. Now wide and open. Trông. Ready for the taking. Trông chán đấy. He's timing into elbow. There is a chance that a bullet could find the back of something's head here. Yeah, he's not watching for it, and so he will be falling. Flat lines to the side. Anti nhá. Gains now for less. Going to be calling for the rotate and the pivot. Smokes. He could drop a pit. Falling down, he certainly could, and really turn this Nó sẽ kèm into flash làm 2. one in a winnable spot with 2 years. Không flash luôn. That late lurk player dropping tưởng này. like flies. V3 here, Loud have a massive advantage here with the pit with the rolling thunder. Really just letting it loose and letting it rip Đẩy here. luôn. Sky high. Đi. That's the vibe. 7 năm. Flying forwards and won't be able to withstand any sort of 7 năm. pressure there, leaving it just to Mind Freak now. Freak's been good at catching 2Es in all of these previous rounds, but Fangle approach now with the Paranoia sent flying onto the Cứu, left-hand ra side. cứu, 2 ra years. bồ cứu. So not accounted for. QCK just trying to back him up as well as bail him out, and they Ơ, are just thằng đẩy chính all ghê. sorts of kills for the Ôi. damage done. QCK làm gì ấy? Not enough to collect the kill onto Divide. too far forward and not playing great angles. Phải dẫm lên slow mà chạy Pushing luôn. themselves into spots where they couldn't quite Thật get it. QCK vui tính quá luôn. Extending to deal with Thật. Sadak pushed himself on the corner, but Phải có doesn't lợi pick up chuyên the gia kill. chạy bắn. Flustered perhaps. Okay, there eventually Chịu. with the reset. QCK of bắn the này aim. xong thắng. Less. 1v3. Seen magic. He's done damage, but he can't get through this wall. Aspat bảo là So you beat me powerful yet. pistol. On both Asphalt sides. còn đéo đi mà em. To block out Asphalt còn đéo đi mà. Miss cái gì? Ai thắng game này thì lên gặp Sentinel em ơi. Còn ai thua thì về nước. to apply a lot. Too much more damage here on their retake. On the flash peek into backside as well. Ôi, Whoa! Picking up 2. Still got that wall, đi. but 2's on the flank. Yeah. Peppered here, holding the ôi. announcement by Mind Freak. Là nó là win rồi. Close. A decent opportunity. Bắn cái thằng này còn đang cầm flash cơ. Into mid, pop flash, Ôi. wall up. Hearing all this noise, hearing all these sounds, but you can't survive it past the box. The call is made Tìm though. đúng 3 thằng chơi game rồi. Đúng 3 thằng. Heavily out wide, miscommunication perhaps. Kiếm đâu ra một IGL như SH nữa bạn. After throwing that A utility, they were Kiếm immediately IGL ở Mỹ cũng khó mà. How about SNS? He's very aware of those mid lurk Coi như times. bỏ. The paybacks at fast 10, the player Ê, disadvantage. thua rồi ấy. Miles Ê. away. Apex seeking to try and fight them deep into these angles. Now Loud all ready for it with those protocols. Munyet left alone to his devices. Only this Nếu mà thật sự luôn mà không check bên trái này thì chịu. Mistakes to be made. Thua rồi. Về nước. Gender in game leader. Bustio đang ở 100 Thief vừa ký hợp đồng. Pancada in game leader. Các ông đọc tên cho vui à? Các ông có biết vị trí của từng player không ạ? Ông đọc cho vui à? Def ở ý bạn là Def đang bắn set ở cái team ấy. Boys. GMD. Toàn cái tên đâu đâu ấy không nhỉ? Phải là thử mình hãy thử đặt lên bàn cân đi. Mình hãy thử đặt lên bàn cân đi. CH là 10 thì mấy thằng ấy là mấy ạ? Mấy thằng đấy chắc nó là 3. Drop CH để lấy points, để lấy GMD. Khi mà GMD ở Gen.G à? Bắn còn như points thì không biết, tại vì không có tiếng tăm gì, chưa có thành tích gì. Ai nữa ạ? Def, IGL Sentinel cũ. Nếu mà IGL Sentinel cũ mà nó ngon thì nó còn nó cút về set đâu. Def bắn set bây giờ còn tới được, nhưng mà đòi lấy về thay đựng lấy nhà thay mày
Người đang top 4 Master là ZH. Ủa, nhưng mà bây giờ chúng ta đang nói vấn đề là IGLNA vẫn còn để thay ZH mà. Mọi người đang nói vấn đề thay ZH mà. Chứ còn đúng còn cho Challengers ấy. Chứ đâu có còn cho franchise đâu. Thua được luôn nào. Phongcachxanh còn ăn tí nữa. Đấy là mình còn đưa cho các bạn gọi là sự lựa chọn là NA đấy. Chứ mình nói thật luôn là các bạn nghĩ là bây giờ có thằng nào mà nó đáng để cho chúng nó mạo hiểm là từ bỏ ngôn ngữ Mỹ Latin của chúng nó để chúng nó nói tiếng Anh không? Có thằng nào đáng không? Mày có thằng nào đáng để chúng nó phải như thế không? Ôi. Ê. Cái gì vậy? Ê. Thua rồi đấy. Ê. Thua rồi đấy. Ê. Đùi mẹ vãi luôn. Thua rồi đấy. Thua rồi đấy. Quảng lét đẩy ra. Wow. Thua rồi đấy. Hãy hỏi là tại sao mày less bờ smoke và less đẩy qua smoke cùng với cả QCK ấy. Hãy hỏi câu hỏi đấy. Bảo mà tất cả những pha highlight của địch ấy thì sẽ là tất cả những pha highlight của địch thì sẽ là lỗi của mình. Vậy thôi. Thua quả chí quá. Mồm to anh em ạ. Mồm to, bảo vệ bảo là bé mồm xuống. Ngày xưa có quả Som ấy, Som stream còn bị SWAT, có thằng nào nó trôn ấy, nó gọi con SWAT đến nhà check mà, quá ghê. Nhưng mà mồm mình to thật mà, mồm mình đâu có nhỏ đâu. Ôi, quả tươi đẹp quá. Ui. Suýt đẹp. Và đánh chơi sập nhanh nhờ. Đấu tầm hết rồi. 11-7 thì hết rồi. Đao sau đó còn hồi sinh các thứ nữa. Không, Mavic đứng đây có khi chết nhá. Không em. Anh trai. Mình nghĩ game mà tự dưng công an đến nhà mà kiểm tra các thứ, nhỡ mà có cái gì đấy chẳng may thì sao? Game mà nó chẳng phải công an nữa. Nói chung là mọi hôm xem giải ấy thì thấy nó còn thú vị, nhưng mà kiểu hôm nay cảm giác bắn xem giải nó cứ xem cái trận này chứ, nó cứ tù kiểu gì. Ôi. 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 Hết rồi. Thân cả đời 2.5. Có bao nhiêu lợi thế thì quẳng đi hết, vứt hết, giữ lại cái gì cả. Mà cái ngày mà câu an dinh bắn chán thì QCK bắn hay, cái ngày mà QCK bắn cái này ngược lại rất mệt. 4 mẹ ơi. Mồm luôn kìa. Mồm tiếp luôn này. Rồi sao, còn QCK cuối thì thắng kiểu gì ạ? Cuối gì ạ? Cuối gì ạ? Sao? Sao rồi? Ôi, thế là nay anh sạch luôn đã hả? Nói chung là bắn ấy, nhìn bọn Lao bắn đã chán rồi ấy. Nhưng mà nhìn Payback bắn mấy thắng được chật vật như thế thì mình nghĩ là khó lắm. Ôi trời ơi. Đứng giữa đường bắn nhau. Nhưng mà tay hôm nay lại hơi sơi cơm. Tay mà hôm qua thì đã giết hết rồi. Vẫn thắng được nha. Còn nguyên khẩu ngắm của Something luôn. Rồi xong. Xong rồi đấy. Hết rồi. Sao mà qua được cái City? Đi qua City phải bỏ thêm mạng nữa.
Sao mà qua được. Bỏ thêm 2 mạng luôn. Thêm một mạng nữa. Thêm một mạng nữa. GG. A fake with the TP, a paranoia evaded and dodged and juked, but a crossfire setup, it's too strong, it's too damn strong, and Paper X seal it away. GG. Trông thằng Les nó cứ kiểu mày, nó kiểu nó nản xong nó kiểu nó phá nhanh nhở. Mình biết á. Anh bị chửi nhau rồi. Biết á. Sentinel, mình nói thật luôn đấy. Là cho dù cảm giác hôm nay là Gen.G nó knock Sentinel 2 map đúng không? Nhưng mà để nó nói thật một cảm giác là mình cho đến cuối cùng mình vẫn nghĩ Sentinel vô địch rồi. Mình không biết vì sao nhưng mà mình vẫn nghĩ Sentinel vô địch rồi.